Xin chào các bạn. Trong video hôm nay tôi sẽ nói về tiếng Nhân văn kiểu Đông Á. Tôi không nói sâu về Trung Quốc nữa. Tôi lấy Nhật Bản làm ví dụ để giải thích tiếng Nhân văn kiểu Đông Á có điểm tốt gì, có điểm xấu gì. Xin các bạn quay tiếp video này. Cảm ơn các bạn. Các bạn thân mến, trong giới học thuật có một nhận định cho rằng ở Đông Nam Á, Việt Nam là đất nước sớm nhất có ý thức dân tộc. Tại vì vào thế kỷ 13 trong thời nhà Trần, Việt Nam đã có bắt đầu biên soạn một bộ sử liệu có tên là Đại Việt Sử Ký, và nội dung không hẳn về một triều đại hay là một địa phương, mà là bắt đầu từ nguồn gốc của tổ tiên, tức là Hùng Vương, và liên kết các vương triều, các sự kiện, xếp lại một dây lịch sử liên tục của một quốc gia. Sau Việt Nam là Myanmar phải đến thế kỷ 18 mới bắt đầu biên soạn lịch sử quốc gia có tên là Mahayajavin. Còn các quốc gia khác đều phải đến thế kỷ 19, thậm chí đến thế kỷ 20 vì có phong trào chống chủ nghĩa thực dân, chống chủ nghĩa đế quốc mới có ý thức dân tộc. Và ý thức dân tộc chính là một đặc trưng của tính nhân văn. Nói cụ thể hơn là một ý thức muốn nắm bắt số phận của mình, không muốn cho người ta thống trị mình. Và ý thức này chúng ta có thể nhìn thấy rất rõ ràng trong bài thơ Nam Quốc Sơn Hạ và bài văn Binh Ngô Đại Cáo. Tôi tin là các bạn đều đã biết rồi. Và theo quan sát của tôi, tư tưởng nhân văn chính là một đặc trưng của văn hóa Trung Hoa, thậm chí có thể nói là một đặc trưng của văn hóa Đông Á. Tại vì các quốc gia Đông Á đều có biên soạn lịch sử quốc gia rất sớm. Ví dụ ở Trung Quốc có Sử Ký vào thế kỷ 1 trước công nguyên. Ở Nhật Bản có Nhật Bản Thư Ký vào thế kỷ 8. Ở Hàn Quốc có Tam Quốc Sử Ký vào thế kỷ 12. Nói đến đây có lẽ sẽ có người hỏi rằng, thế các quốc gia khác không phải là như vậy hay là sao? Thực sự không phải. Biên soạn lịch sử quốc gia rất sớm chính là một đặc trưng của các quốc gia của Đông Á. Thế từ khi nào các quốc gia khác mới bắt đầu biên soạn lịch sử quốc gia? Là sau thế kỷ 15, tức là thế kỷ Phục Hưng ở châu Âu mới bắt đầu muốn biên soạn lịch sử quốc gia, mới bắt đầu có một tư tưởng nhân văn rất cao, mới bắt đầu có một ý thức muốn xây dựng một quốc gia để nắm bắt số phận của mình và sau đó ảnh hưởng đến toàn thế giới. Thế có người sẽ hỏi rằng, thế ngày xưa họ không muốn nắm bắt số phận của mình hay là sao? Đúng, tại vì trước khi đó họ là thiên về để thực tế quyết định số phận của mình. Đối với phương Tây, ý thức dân tộc và tư tưởng nhân văn thật ra là một kết quả là công nghệ thoát ra sự kiểm soát của tôn giáo. Còn đối với Đông Á thì không cần trải qua quá trình này thì đã có tư tưởng nhân văn rồi. Các bạn thân mến, các bạn có biết có một nhà tư tưởng rất vĩ đại có tên là Machiavelli không? Ông này chính là một nhân vật đại diện của thế kỷ Phục Hưng ở châu Âu. Ông này có viết ra một cuốn sách có tên là Quân Vương, có phiên bản tiếng Việt, các bạn có thể đi tìm đọc. Nội dung của cuốn sách Quân Vương là giải công nghệ làm thế nào để trở thành một nhà vua thành công. Theo ông này, một nhà vua thành công phải có võ lực của sư tử và có tính gian xảo của trùng cáo. Tôi thẳng thắn báo cho các bạn, lần đầu tiên tôi đọc cuốn sách này, tôi cảm thấy nội dung của nó là giống với tâm thuật tế vương của văn hóa Trung Hoa. Và nói về âm mưu quỷ kế, văn hóa Trung Hoa thực sự bắc đại tinh thâm. Machiavelli quá đơn giản, so sánh với tâm thuật tế vương của văn hóa Trung Hoa thực sự là một cung bé. Nhưng mà bây giờ tôi đã thay đổi ý kiến rồi. Tại vì khi đó tôi có bỏ lỡ một điều quan trọng. Machiavelli nói, nhà vua phải dũng cảm và gian xảo là vì có thể bảo hộ quốc gia của mình và chinh phục số phận. Hóa ra khi đó Machiavelli là một cư dân của một quốc gia có tên là Florence. Florence là ở nước Ý bây giờ. Khi đó nước Ý chưa thống nhất, cho nên có nhiều quốc gia nho nhỏ, cho nên luôn luôn bị quốc gia lớn xâm lược, ví dụ nước Pháp và nước Tây Ban Nha. Machiavelli chính là hy vọng rằng quốc gia của mình có thể mạnh mẽ đến có thể chống cự ngoại xâm, cho nên mới có ý nhà vua làm thế nào để đánh bại và lừa đảo ngoại giao. Khi đối mặt với rủi ro của ngoại xâm, Machiavelli không có chỉ mà ngoại xâm là không có đạo đức thế nào, không chính nhã thế nào. Ông là nói đó chính là số phận. Và số phận giống với một công nghệ khó tính bực bội. Nói đạo đức trước mà với số phận là không có ý nghĩa, phải trực tiếp chinh phục số phận. Nếu quốc gia của mình đã mạnh mẽ rồi thì không cần sợ số phận rồi. Đó chính là đặc trưng của tư tưởng nhân văn.
Số phận không có ý là nếu chúng ta làm chuyện tốt thì sẽ có phúc báo, làm chuyện xấu thì sẽ có báo ứng. Không có. Số phận là hoàn toàn không có đạo lý. Số phận muốn giúp đỡ ai, muốn làm hại ai là không có đạo lý. Và vì có tư tưởng này cho nên có thể khuyến khích người ta nghiên cứu lịch sử. Nghiên cứu lịch sử chính vì muốn tìm hiểu làm thế nào để thành công, làm thế nào sẽ thất bại. Mục đích cuối cùng là chinh phục số phận, nắm bắt số phận của mình. Và biện pháp chính là quốc gia của mình phải phát triển và mạnh mẽ. Tư tưởng như vậy tất nhiên là không 100% tuân theo giáo lý của Công giáo, giáo lý Công giáo của Kitô. Tại vì theo giáo lý Công giáo Kitô, con người sinh sống ở trần gian là vì có tội, là vì bị trừng phạt. Cho nên có sự khó khăn gì đều phải得救, từng chống cự. Cho nên người ta nói rằng sau thế kỷ phục hưng, châu Âu đã bước vào một thời đại mới. Từ khi đó, sự ảnh hưởng của tôn giáo càng ngày càng nhỏ và sự ảnh hưởng của chủ nghĩa dân tộc càng ngày càng lớn. Ý là con người không nên dựa vào thần tế ban phận mà là phải đoàn kết với nhau, trở thành một dân tộc thống nhất để nắm bắt số phận của mình. Đó là một quá trình từ thời đại tôn giáo bước vào thời đại nhân文. Hai thời đại này có phân biệt rất rõ ràng, đó là tình hình của phương Tây. Còn đối với Đông Á, ngay cả không có trải qua sự thay đổi này nhưng mà đã có tư tưởng nhân văn rất sớm rồi. Tại sao? Tại vì trong văn hóa Đông Á, con người và thần linh không có phân biệt rõ ràng như phương Tây. Các bạn thân mến, trong video hồi trước tôi có nói rằng lý luận âm dương ngũ hành là do nho sĩ thầy Hán phát triển ra. Trong đó có một tư tưởng rất hiển nhiên chính là thiên nhân cảm ứng, tức là tin rằng con người phải làm theo thiên đạo. Tư tưởng này có một điều rất khác biệt với truyền thống phương Tây, đó chính là con người làm theo thiên đạo không phải là hoàn toàn bị động. Tại vì thiên đạo là do con người phát hiện ra. Thiên đạo không phải là thực tế. Thiên đạo sẽ không trực tiếp báo cho con người phải làm cái gì mới đúng, mà là con người phải tự phát hiện và tự làm theo. Đó chính là đặc trưng của tư tưởng nhân văn. Vì vậy có nhiều nhà nghiên cứu nhận định rằng trong văn hóa Đông Á không có một biên giới rõ ràng có thể dứt khoát phân biệt con người và thần linh. Thậm chí trong nhiều trường hợp là con người và thần linh có thể hòa hợp với nhau. Tại vì con người có thể tu luyện thần khí trở thành thần linh cũng có thể giáng xuống trần gian trở thành con người. Và tôi không nói về Việt Nam nữa, tôi nói Nhật Bản. Nhật Bản có dùng lý luận âm dương ngũ hành để lý luận hóa tính ngân bản xứ của Nhật Bản. Tính ngân bản xứ của Nhật Bản là thần đạo sinh động. Trong kinh điển thần đạo của Nhật Bản có dùng lý luận âm dương ngũ hành để giải thích sự sáng tạo của vũ trụ. Có nói rằng khi thiên địa chưa tách ra, âm dương chưa phân biệt, đã có một thần linh gọi là Khí Hoàng Thái Thần. Khí Hoàng Thái Thần chính là biệt tên của Ameno Minakanushi, là vị thần cao nhất và vị thần sớm nhất của các thần linh của Nhật Bản. Và từ Khí Hoàng Thái Thần sinh ra các thần linh Nhật Bản, trong đó bao gồm Amaterasu, là vị thần mặt trời. Theo truyền thuyết Nhật Bản, Thiên Hoàng chính là con cháu của vị thần Amaterasu. Trong kinh điển thần đạo có nói rằng Khí Hoàng Thái Thần có sở hữu tính chất kim và có thể mang lại thực hành của thủy cho vạn vật. Rõ ràng là có chịu ảnh hưởng từ lý luận âm dương ngũ hành, tức là kim sinh thủy. Và khi ngày xưa cơ quan nhà nước quản lý thần đạo có tên là Onmyoryo, nếu viết thành chữ Hán là âm dương liêu. Phép thuật của Nhật Bản gọi là âm dương đạo, pháp sư của Nhật Bản gọi là âm dương sư. Tôi tin rằng tôi không cần nói thêm nữa thì các bạn đều có thể biết rằng ở Nhật Bản có một hiện tượng là tài liệu là của Nhật Bản nhưng lý luận là từ Trung Hoa, cũng có bị tư tưởng thiên nhân cảm ứng ảnh hưởng. Trong video hôm nay tôi không nói số về Trung Quốc nữa, tôi lấy Nhật Bản làm ví dụ để chia sẻ cho các bạn thấy tư tưởng nhân văn kiểu Đông Á có điểm tốt gì, điểm xấu gì. Các bạn thân mến, vào những năm 1990, vì có phép màu kinh tế của 4 công hội châu Á, tức là Hồng Kông, Singapore, Đài Loan và Hàn Quốc, có nhiều nhà nghiên cứu nghĩ rằng đó có liên quan đến văn hóa Nho giáo. Tức là văn hóa Nho giáo rất thích hợp với công nghiệp hóa, tại vì có quy chuẩn sự ổn định, tính siêng năng,
tờ kỷ luật và tôn trọng quyền uy. Theo tôi, thật ra có thể tóm lại một cách đơn giản hơn, tức là có tơ tầng nhân văn kiểu Đông Á. Tại vì ngoài Đông Á ra, đa số quốc gia đều có một thời gian là tôn giáo đóng một vai trò rất quan trọng, và trong thời điểm đó, người ta không thấy siêng năng làm việc và phát triển quốc gia có giá trị quan trọng nào. Ý nghĩa cuộc sống quan trọng nhất là sự hạnh phúc và có thần linh ban phước. Phương Tây là vào thế kỷ 15 mới bắt đầu một quá trình là từ thời đại tôn giáo bước vào thời đại nhân văn, cho nên mới coi trọng siêng năng làm việc và phát triển quốc gia. Nhưng đối với đa số quốc gia khác, phải đến thế kỷ 19, thậm chí đến thế kỷ 20 mới bắt đầu quá trình này. Còn đối với các quốc gia của Đông Á, tại vì có văn hóa Nho giáo, cho nên không cần trải qua quá trình này, đã có tư tưởng nhân văn rất cao rồi. Cho nên rất dễ tiếp nhận giá trị là siêng năng làm việc và phát triển quốc gia. Nhật Bản là quốc gia Đông Á công nghiệp hóa sớm nhất. Theo tôi, cũng có một phần là bị Nhật Bản có chịu ảnh hưởng từ tư tưởng nhân văn kiểu Đông Á. Có một nhà tư tưởng Nhật Bản có tên là Shunsuke Tsurumi từng có nói về thần đạo Nhật Bản có phát huy công dụng gì khi Nhật Bản hiện đại hóa. Ông nói từ những năm 1870, người ưu tú Nhật Bản phát hiện họ có thể tận dụng thần đạo Nhật Bản để khuyến khích người dân siêng năng làm việc và phát triển quốc gia, cống hiến cho quốc gia. Tại vì theo truyền thuyết Nhật Bản, thiên hoàng là con cháu của thần, cho nên thiên hoàng cũng nên được coi là thần. Thế rất hợp lý là người dân nên nghe theo thiên hoàng, tại vì thiên hoàng là thần. Câu nói của thiên hoàng gọi là sát ngữ. Khi đó chính phủ Nhật Bản có ban bố giáo dục sát ngữ, tức là thiên hoàng nói về giáo dục, quy định mỗi ngày đều phải đọc thổ lồng. Có nhiều con bé chính là vì không thể đọc thổ lồng cho nên bị đánh, bị bắt nạt. Và nội dung của nó đều là nói rằng phải nỗ lực học tập và nỗ lực làm việc để phát triển quốc gia. Theo tôi, đó chính là tư tưởng nhân văn kiểu Đông Á, tận dụng tín ngưỡng để phục vụ giá trị thế tục, rất thích hợp với công nghiệp hóa. Đó là điểm tốt. Điểm xấu là có khả năng sẽ bị cuốn vào tư tưởng cực đoan, muốn tạo nên một thiên thần trên trần gian. Shunsuke Tsurumi có nói từ những năm 1930, đại khủng hoảng kinh tế lây lan đến toàn thế giới, và khi đó Nhật Bản cũng bị chịu ảnh hưởng rất lớn. Khi đó ở Nhật Bản có nhiều người dân càng ngày càng bất mãn với cuộc sống, và họ đổ lỗi cho quan lại, cho rằng chính là quan lại không có 100% tuân theo mệnh lệnh của thiên hoàng mới tạo nên nhiều vấn đề cho quốc gia. Tại vì đối với họ, thiên hoàng không có khả năng phạm sai lầm, tại vì thiên hoàng là thần. Và chính phủ cũng phải đồng ý điều này, tại vì chính phủ không thể nào nói thiên hoàng không phải là thần. Vì vậy, chính phủ cũng phải thỏa mãn khát vọng của người dân. Khát vọng của người dân là họ không mãn nguyện với Nhật Bản chỉ là một đảo quốc. Tại vì Nhật Bản là một quốc gia có vị thần thống trị, tại vì thiên hoàng là thần. Thế Nhật Bản nên có tư cách thống trị nhiều lãnh thổ hơn. Và đó chính là một trong những lý do khiến Nhật Bản đi theo chủ nghĩa quân quốc. Theo tôi, đó là điểm xấu của tư tưởng nhân văn kiểu Đông Á. Quá coi trọng giá trị thế tục, không phân biệt rõ ràng thế tục và tín ngưỡng, cho nên bị cuốn vào tư tưởng cực đoan là muốn hoàn toàn thực hiện tín ngưỡng mình trên trần gian. Cho nên sau khi Nhật Bản bị đánh bại, nước Mỹ phải buộc thiên hoàng phát biểu tuyên ngôn nhân dân, nói rõ ràng là thiên hoàng không phải là vị thần, chỉ là một con người thôi. Nói chung, tư tưởng nhân văn kiểu Đông Á có thể tạo nên một tính tích cực khi phát triển quốc gia, nhưng phải chú ý, phải gìn giữ lý tính, đừng bị khát vọng của mình cuốn vào một tư tưởng cực đoan. Nói nôm na là phải có một sự công bằng. Nói đến đây, tôi phải báo cho các bạn rằng tôi đã nói hết nội dung của series này, tức là series của Tôi Nhìn Việt Nam. Và trong video tiếp theo tôi sẽ bắt đầu một series này, cũng là có một chủ đề câu view, đó là Tôi Nhìn Tiếng Việt. Hy vọng các bạn tiếp tục theo dõi kênh của tôi. Nếu có thể xin donate cho tôi. Mình hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.